Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đến với thành phố Saint Petersburg, một trong những địa danh mà bạn không thể bỏ qua đó là cung điện mùa hè. Cung điện Peterhof hay còn gọi là cung điện mùa hè, nơi đây cách thành phố Saint Petersburg 35 km về phía tây. Nằm bên dòng sông Neva xinh đẹp, cung điện mùa hè luôn khiến du khách phải trầm trồ trước vẻ đẹp nguy nga của nó. Chẳng trách người ta nói, Peterhof được mệnh danh là Versailles của người Nga. Điều đặc biệt làm nên vẻ đẹp của cung điện mùa hè, không chỉ từ kiến trúc và cảnh quan của nơi đây, mà còn từ những bức tượng được trang trí khắp mọi nơi, với một vẻ đẹp chân thực và những vòi phun nước, thác nước đẹp đến mê hồn. Vẻ đẹp của nơi đây dường như được nâng lên một bậc khi UNESCO chính thức công nhận cung điện Peterhof là di sản văn hóa thế giới vào năm 1990. Cung điện nguy nga này cũng chính là một trong 7 công trình kiến trúc đẹp nhất của nước Nga. Đại đế Peter sau khi viếng thăm lâu đài Versailles của Pháp, đã quyết tâm cho xây một cung điện trên nền tảng kiến trúc cổ xưa La Mã, một công trình mà ông nghĩ rằng sẽ lưu danh hậu thế với những dinh thự nguy nga, vườn ngự uyển rộng lớn, được tô điểm bằng những tượng đồng hình người mạ vàng sáng bóng như trong huyền thoại Hy Lạp. Cùng những suối phun nước nhân tạo tuyệt đẹp, trên một vùng đất rộng hơn 1.000 hecta và trông ra vịnh Phần Lan. Được chính thức khởi công xây dựng vào năm 1714, dưới thời đại đế Peter Romanov, cung điện mùa hè Peterhof là sự quy tụ tài năng của những bậc thầy về kiến trúc của châu Âu lúc bấy giờ. Cung điện Peterhof bao gồm 7 công viên, 20 lâu đài và tiền sảnh cùng 140 vòi phun nước. Trong khu vườn tuyệt đẹp của cung điện mùa hè Saint Petersburg, trưng bày các tượng đồng mạ vàng là những vị thần trong thần thoại Hy Lạp. Nằm kế bên đài phun nước nguy nga, những bức tượng trở nên lộng lẫy hơn bao giờ hết. Nhờ lớp vàng mạ bên ngoài nên khi ánh nắng chiếu vào, mỗi bức tượng trở nên sáng bóng và rực rỡ, níu kéo bước chân của tất cả những ai tới đây. Tượng được tạc bởi nhiều hình dáng khác nhau và bày trí khắp nơi từ vườn, đài phun nước, thác nước, sảnh cung điện, vân vân. Nguyên tắc hoạt động của 150 đài phun nước. Nguy nga nhất của cung điện mùa hè, chắc chắn phải nói đến quần thể đại thác nước, được xây dựng ở ngay mặt trước đại cung điện. Một công trình nổi tiếng của kiến trúc sư Bartolomeo Zachenli. Thác nước ấn tượng nhất trong 4 thác nước của Peterhof, được gọi là Gizit Cascade. Nó nằm ở phía trước của Gzen Palace, là nơi cư trú của Hoàng gia Nga vào mùa hè trong 200 năm. Các đài phun nước ở đây hoạt động, mà không cần có máy bơm bên trong, nước của tháp chủ yếu lấy nguồn từ các con suối ở Zopsa nằm cách cung điện 20 km, và hoạt động theo nguyên tắc thủy lực. Một điểm vô cùng đặc biệt ở đây, đó là nếu bạn có mặt vào đúng 11 giờ trưa, bạn sẽ được lắng nghe âm thanh của 150 đài phun nước đồng loạt phát bài hymn To the Gizit City, một bài nhạc thủy xướng thánh ca. Đến thăm cung điện Peterhof vào mùa hè, bạn sẽ được tận hưởng không khí mát dịu, trong lành nhờ hệ thống phun nước bố trí quanh các cung điện. Vào cuối tháng 4 hàng năm, những vòi phun nước trong lâu đài chính thức bắt đầu hoạt động, cho đến hết mùa hè. Tóm tắt lịch sử cung điện. Vào năm 1705, trong một lần đi kiểm tra việc xây dựng pháo đài Kronstadt, Nga Hoàng Peter I đã dừng chân tại một trang viên nhỏ, ở trên bờ biển phía nam của vịnh Phần Lan. Sau khi tham quan khu vực, ông đã ra lệnh cho xây dựng một dinh thự đồng quê. Dinh thự được làm hoàn toàn bằng gỗ, để làm nơi nghỉ chân cho hoàng đế, và được đặt tên là Peterhof der Vo dịch sang tiếng Đức, có nghĩa là Peterhof. Năm 1714, trở về từ Pháp. Sau một thời gian cải trang làm thủy thủ để đi khắp các nước châu Âu, để mở mang tầm hiểu biết và học hỏi những tiến bộ khoa học kỹ thuật của châu Âu, đồng thời mời gọi những người tài giỏi nhất châu Âu lúc bấy giờ sang Nga để xây dựng đất nước. Ông đã có ấn tượng tuyệt vời về thiết kế của các công viên Marly-le-Roi và Versailles. Hoàng đế quyết định xây dựng một thứ tương tự như vậy ở quê nhà. Việc xây dựng Peterhof không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Những tảng đá khổng lồ, đất sét cằn cỗi, những cơn gió mạnh từ biển thổi vào không ngừng. Nhưng không gì có thể ngăn cản được hoàng đế. Hàng chục nghìn tấn đất màu đã được nhập khẩu, cây hoa và cây cối quý hiếm được đặt hàng từ nước ngoài và từ các vùng xa xôi của nước Nga. Từ vịnh Phần Lan đến cung điện Peterhof, một kênh biển đã được xây dựng, dọc theo đó các tàu có thể đi thẳng từ biển Phần Lan vào đến sảnh chính của cung điện. Bản thân Sa Hoàng cũng được coi là một trong những kiến trúc sư đầu tiên của Peterhof. Ông là một hoàng đế thông minh, hiểu biết rộng, ông đã tự lên ý tưởng phác thảo cho toàn bộ công trình. Sử dụng địa hình tương phản, Peter đã cố gắng đạt được rằng quần thể kiến trúc càng gây ấn tượng mạnh càng tốt. Một sân thượng dốc cao được chọn cho cung điện nghi lễ, phía sau nó là vườn thượng và đại thác.
Nó đã được quyết định chia tách các công viên thấp hơn và Przymorski trên dải ven biển. Và ngay trên bờ biển, với tầm nhìn tuyệt đẹp ra vịnh Phần Lan, cung điện Monlaisi đã được xây dựng, từ đó có thể nhìn thấy rõ hai thành phố pháo đài, Kronstadt và Saint Petersburg. Hoàng đế thường trực tiếp có mặt trong quá trình xây dựng cung điện và đài phun nước và sắp xếp các khu vườn. Nhà vua đặc biệt lo lắng về các đài phun nước. Sau khi đặt cung điện trên một ngọn đồi, Peter không muốn bơm nước từ vịnh Phần Lan lên bằng máy bơm. Ông đã khám phá ra nhiều nguồn nước tại Jopsa 2. Từ đó họ xây dựng một con kênh dài 22 km, với các van và nhiều hồ cho các mục đích khác nhau, lắng, lưu trữ và tạo áp lực. Tiếp theo là xây dựng những đường dẫn tới từng đài phun nước. Đây là hệ thống đài phun nước lớn nhất trên thế giới, về quy mô cho đến thời điểm hiện nay, mà không cần bất cứ cái máy bơm nào. Áp lực nước được tạo ra từ độ cao 16 mét. Việc mở cửa chính thức của Peterhof diễn ra vào ngày 15 tháng 8 năm 1723. Hoàng đế cùng với đoàn tùy tùng và rất nhiều quan khách đã đến cung điện bằng đường biển. Đích thân Peter I dẫn đầu đội tàu dọc theo kênh đào biển để tới cung điện. Lên bờ, các vị khách bị sốc trước sự lộng lẫy của cung điện khi cửa mở. Tất cả những cung điện, những bậc thang, những bức tượng mạ vàng và những bồn hoa, mọi thứ thật ngoạn mục. Nhưng trên hết họ đều ngạc nhiên trước những đài phun nước, chúng có mặt ở khắp mọi nơi theo đúng nghĩa đen. Lớn và nhỏ, vui nhộn và trang nghiêm. Các thế hệ hoàng đế tiếp theo của nước Nga đã tiếp tục tu sửa và mở rộng cung điện tạo nên một quần thể cung điện rộng lớn, nguy nga và tráng lệ xứng với cái tên Versailles của người Nga. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, toàn bộ cung điện gần như bị phá hủy hoàn toàn, và hầu hết những vật dụng có giá trị được cất giữ trong cung điện đã bị quân Đức tháo dỡ và mang đi. Có những hiện vật cho đến nay vẫn chưa tìm thấy. Quần thể đài phun nước hoành tráng trước kia của Peterhof bị phá hủy và hoang tàn. Năm 1952, nhà nước đã tiến hành một nỗ lực lớn để khôi phục hoàn toàn cung điện hoàng gia. Hàng nghìn nhà sử học, nhà xây dựng, kiến trúc sư và nghệ sĩ đã tham gia vào việc trùng tu tòa nhà. Theo những bức ảnh còn sót lại, sau khi nghiên cứu kỹ lưỡng kiến trúc của các bậc thầy từ thế kỷ 19, những người phục chế đã làm sống lại các tác phẩm của họ gần giống với phiên bản gốc nhất có thể. Phần lớn công lao này thuộc về các nhà phê bình nghệ thuật Brezhnev, Akhilov và Tikhomizova, những người đã thực hiện một khối lượng công việc lớn đồ sộ, vượt ra ngoài khả năng của họ. Năm 1947, đài phun nước Samson, một biểu tượng của sự bất tử và vinh quang bất diệt của đất nước chiến thắng, được lắp đặt lại trang trọng tại địa điểm lịch sử vốn có của nó, với sự chứng kiến của rất đông người dân. Mô hình của nhóm điêu khắc này do Simozov phối hợp với Mikhailov thực hiện. Tượng đồng được đúc tại nhà máy Monument-Kultura. Nó bao gồm 14 phần với tổng trọng lượng là 5 tấn và chiều cao là 3,24 mét. Các nhà điêu khắc Leningrad dưới sự lãnh đạo của Suvorov đã thực hiện việc phục hồi các bức phù điêu từ thời Peter Đại Đế và các đồ trang trí nhỏ của dòng thác như các giá đỡ, Makazong vân vân. 182 tác phẩm điêu khắc đã được tái tạo lại. Năm 1954, kiến trúc sư Vazakin đã phát triển một bản thiết kế trang trí cho cảnh quan và khu đất phù hợp với diện mạo lịch sử ban đầu của Peterhof. Giai đoạn khôi phục sau chiến tranh là một trang tươi sáng trong lịch sử của tác phẩm nghệ thuật đặc sắc này, về cơ bản đã phục hồi, gần như nguyên bản vốn có của nó. Các đài phun nước của Peterhof là tổng hợp các tác phẩm điêu khắc kiến trúc. Đến đây, bạn có thể chiêm ngưỡng đài phun một tia và nhiều tia, chuông và bát nước, đài phun nhóm thành từng dãy riêng biệt, đài phun solo hoặc đôi. Mỗi loại đài phun đều có những mẫu vòi phun riêng, chúng có thể ở dạng quạt, rèm, bó hoa. Chúng có thể phát ra nhiều âm thanh khác nhau từ tiếng sột soạt nhẹ đến tiếng gầm gừ ghê sợ của cơn bão, và thậm chí là cả âm thanh của động cơ máy bay phản lực. Tuy nhiên, các bạn thường được chiêm ngưỡng là âm thanh của những bản nhạc du dương chào đón khách tham quan. Không thể mô tả hết vẻ đẹp lộng lẫy của các công trình đài phun nước, vì ở Peterhof có 4 tầng tháp và 176 đài phun nước. Tuy nhiên, không phải duy nhất ở đây mới có đài phun nước. Mà trong quần thể cung điện các bạn có thể gặp và chiêm ngưỡng rất nhiều quần thể đài phun nước nằm rải rác trong khu vườn cung điện, đó cũng là những tác phẩm nghệ thuật níu kéo bước chân của tất cả những ai tới đây. Mỗi đài phun nước của Peterhof là một viên ngọc trai trong bộ sưu tập sang trọng và độc đáo của nó. Bạn có muốn cảm thấy mình đang ở trong một thế giới thần tiên thực sự? Đến Peterhof, hãy đi dạo trong những công viên kỳ diệu giữa những đài phun nước. Về vẻ đẹp lộng lẫy và hoành tráng của cung điện mùa hè khó có thể mô tả hết trong một video.
Bởi cung điện Peterhof vĩ đại là một di tích kiến trúc đẳng cấp thế giới, một di sản văn hóa được bảo vệ đặc biệt. Nếu có dịp các bạn hãy đến và chiêm ngưỡng những vẻ đẹp đến từng cm ở nơi đây. Kinh nghiệm du lịch cung điện mùa hè Peterhof Nga. Nằm cách Saint Petersburg khoảng 30 km, bạn có thể đi đến đây bằng xe buýt tuyến bắt ngay cạnh bến tàu điện Aptovo là tiết kiệm nhất. Ngoài ra bạn có thể đi tàu thủy, từ bến tàu ngay cạnh cung điện mùa đông với giá 400 rúp. Giờ mở cửa cung điện mùa hè. Mùa hè, từ mùng 1 tháng 5 đến ngày 15 tháng 10. Mở cửa từ 11 giờ đến 17 giờ hàng ngày, bán vé tới 16 giờ 30 phút. Mùa hè đài phun nước được bật trong thời gian đón du khách tham quan. Mùa đông, từ ngày 16 tháng 10 đến 30 tháng 4. Làm việc từ 10 giờ 30 phút đến 20 giờ. Giá vé vào từng khu vực cung điện là khoảng 500 rúp tương đương khoảng 200.000 đồng tiền Việt Nam. Vào lúc 11 giờ trưa tại Peterhof 140 thác nước cùng được mở ra và cùng hòa sướng bài ca Hymn to the Great City bất hủ. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.